Bài thơ Đàn gà con của tác giả Phạm Hổ. 10 quả trứng tròn, mẹ gà ấp ủ, 10 chú gà con hôm nay ra đủ. Lòng trắng, lòng đỏ, thành mỏ, thành chân. Cái mỏ tí hon, cái chân bé xíu. Lông vàng mát dịu, mắt đen sáng ngời. Ơi chú gà ơi, ta yêu chú lắm. Trong bàn tay ấm, chú đứng chú kêu. Mẹ gà tục tục, chú ngoái nhìn theo. Ta thả chú ra, chạy ăn cùng mẹ. Chạy biến cả chân, chạy sao nhanh thế. Là gà của bé, gà nhé đừng quên. Ăn khỏe, lớn khỏe, đẻ rõ nhiều lên.